thiệt thôi nha chú. Trời, hôm nay chú ngủ trễ dữ. Hay là chú biết con xô giờ này nên chú thức chờ con đúng không? Con biết chú thương con mà. Ngủ mà không cho ngủ. Bóng đá hả? Vậy bây giờ chú ở xô con tới 2 giờ là quá vừa luôn á. Good. Hello nha rồi nha. Mọi người muốn nghe hát không? Hello anh bò. Hello cu cợt hả? À liên khúc rap đúng không? Em rap là mọi người đi hát luôn. Vừa hát nhạc gì cho sốc? Giờ xô sớm với trẻ đi. Bolero đi. Liên khúc. Liên khúc diện quên mất phải lấy lên hòa nhá. Bây giờ đâu phải giờ Linh đâu. Giờ Linh là giờ 12 giờ. Giờ 1 giờ. Nhiều hát gì giờ? Có hát một bài không? Hát bài lâu rồi chưa hát đi. Vừa qua một khắc lên đen phận buồn. Ồ chú bài mới hả? Bài mới hả chú? Bài đó của ai hát vậy? Chợ trứng khỉ khô á anh bọn. Đói rồi nha. Mới nghe. Gái hay trai hát vậy? Nghĩ sao em dễ thương gì chợ trứng em? À chắc mới nghe bên kia chứ còn gì nữa. Như Quỳnh hả? Cho mọi người dễ ngủ mà mọi người đừng ngủ trong show của em nha. Khi làm show xong rồi ngủ. Chiều chiều trên đồng đùa vui bên nhánh sông biển.
ngon nhỉ. Chắc ngủ hết rồi quá. Nghi quá đi. Không thể tin được. Em hát nhạc rất là bình yên. Bình yên dễ đi vào giấc ngủ lắm. Đồ hâm khỉ. Thật đấy, em hát nhạc mà mọi người dễ ngủ lắm. Thậm chí em ngồi em hát mẹ em còn ngủ mà. Nhớ hát gì đây ta? Thì em ngồi hát mẹ em ngủ luôn á. Giờ này em solo anh ngủ hả em? Em có bài ru ngủ ấy. Em có một bài ru ngủ nè, mẹ mọi người có nghe không? Hello Pikachu nha. Em đẹp nhất City Talk. Em đẹp nhất City Talk. Cảm ơn anh, em biết em đẹp mà. Em biết em đẹp mà. Khỏi khen nha. Ngủ mà còn tặng được kẹo à? Ồ đâu ta? Cái bếp của em nó mất rồi nè. Để xíu. Đây. Ờ đúng rồi, tỉnh ngủ thật ấy. Rút lại quà tặng ngay. Làm sao mà rút được đúng không? Lao lo lặng cái cho tỉnh ngủ. Có bưởi kìa. Có bưởi kìa. Trời ơi quá sức bự. Ai giống của em á. Hãy ngủ đi con, giấc ngủ nó tròn. Em ở say nồng, con ngủ cho ngoan. Giấc ngủ
người đừng có ngủ thôi. Anh đi đâu vậy? Anh đi theo tiếng gọi của trái tim ạ. Thôi mở nhạc em đềm lại đi. Hả anh bò ngủ thiệt luôn hả anh bò? Em hãy về với hành tinh của em đi mà. Em hãy về với hành tinh của em đi mà. Hành tinh của em ở đây rồi, về đâu nữa? Không lẽ giờ hát nhạc bị mất trời? Không lẽ giờ hát nhạc bị mất thiệt á? Gặp
Khi con tim yêu đương là sống với đau thương, khi con tim yêu đương là chết với ôi sao tình thì đã biết cớ sao khi buồn. Khi ai thì ai thì có biết không thì, khi con tim yêu đương là sống với đau thương, khi con tim yêu đương là chết với ôi sao tình thì đã biết cớ sao khi buồn. Khi ai thì ai thì có biết không thì, khi con tim yêu đương là sống với đau thương, khi con tim yêu đương là sống với ôi sao tình thì đã biết cớ sao khi buồn. Nhà em ở thị xã nha anh ơi, anh Bảo Viên ơi. Không ở Sài Gòn. Qua chị ạ. Anh nghe nhạc sập xình đấy. Em đang hát nhạc sập xình đấy. Mọi người không mọi người yêu cầu nhạc sập xình để không buồn ngủ mà. Hello anh Tòng nha. Mai bánh mì ế à. Con đạp thú giờ á. Chơi. Người ta chưa bán đó nha. Chơi. Con tin luôn á chú. Hát bài khác. Thôi hát nhạc, hát bài Hương Tóc Mạ Non vậy. Anh sao không hát với Song Ca nữa. Bảo ơi, hôm nay đây cũng là buồn ngủ lắm. Đây là một giọng ca thần thánh. Mọi người hãy nghe kỹ giọng ca nào nhé. Anh đợi bởi vì nghe em hát câu dân ca xa mượt mà nồng anh thương quá. Tiếng ngọt ngào nào đau đưa nhớ xa xưa. Trời trưa bóng dừa hẹn hò nhau từ quê anh. Mùi mà non hương tóc em biết bao kỷ niệm. Nếu nay muốn qua thăm em như ngày vì cầu che nắng neo. Tháng ngày tuổi đời trôi theo níu chân nhau. Mà thêm mãn đầu còn tìm đâu ngày xưa yêu dấu. Đường về hai thôn cánh xa thoáng cơn gió chiều. Nhớ mùi tóc đã hương đậm đà. Hương đậm đà là tóc dơ á mọi người. Giờ mới có hương đậm đà. Lòng chợt buồn mênh mông. Giáng xưa tàn theo giấc mộng. Giá người đã bước sang sông. Đang mùa hồng trộn đồng đồng. Làm sao ta quên những ngày khi mới quen tân. Gặp đã nhìn người. Hai đứa gọi tỏ tình anh thương. Tóc em bay bay trong chiều gửi bao nỗi nhớ. Nhớ từng nụ cười ngây thơ thắm duyên mơ. Chiều nghiêng nắng đổ thì quê nào phù sa băng ngang. Tình mình dù ngăn cách sông chứ đâu cách nào. Mỗi lần nhớ nhau sau miệng lúa trổ đồng đồng. Làm sao
anh thương tóc em bay bay trong chiều chiều, gửi bao nỗi nhớ nhớ từng nụ cười ngây thơ thắm duyên mơ. Chiều nghiêng nắng đổ về quê nhà cao su bạc ngắn, tình mình dù ngân cánh sông chưa đau cánh nào. Xong chưa đâu cách nào mỗi lần nhớ nhau sao nghẹn lòng. Nè mọi người mà không chát là mọi người ngủ chắc luôn. Giai đoạn này chát lên đi nào. Mọi người im lặng là mọi người đang giết chết con tim của em đó. Mọi người đừng im lặng nha. Hello thần chết. Mày nhìn nó ta xong. Cảm ơn anh ạ. Em hát hơi gớm muốn chết luôn. Em hát mà mọi người ngủ hết luôn rồi kìa. Chứ giờ em hát nhạc khác sao chịu nổi. Bây giờ hát nhạc này để dễ nghe thôi. Gặp nhau đây giữa buồn vui chuyện đời, đôi lời tâm sự gửi trao suốt đêm thâu. Nơi quê hương tôi miền Tây sông Chính Cương, quê tôi xa vời miền Trung căng trắng sương. Sài Gòn xa lát nữa em hát không mình
gửi lời yêu thương chúc một năm thuần hòa bao người xa nhà đoàn viên lúc xuân sang xin mang yêu thương gửi trao cánh én nhỏ mong xuân sớm quay tình xuân ấm áp tràn
ta vẫn không đổi đời. Hè mùa xuân đến ta sớm về. Mọi người hãy thức giống như Na nè. Dạ. Mở to con mắt lên nè. Chưa? Làm sao mà em tin ra được chứ? Biết đâu miệng nói thương người ta, nhưng mà trong lòng thì lại nghĩ cô khác. Hay, trời đất ơi, anh nói nãy giờ mà Út cũng không tin anh hả? Năm lên Sài Thành, ai biết được lòng anh, chung tình hay thay đổi. Anh thề là chỉ có mình Út thôi. Đừng nghi ngờ quá, anh đâu dám đeo vòng. Cô hồng cô cúc nào đâu, trong lòng anh chỉ có một người nào. Ôi da, để anh nói. Thì một người con gái không phong son lụa là cao sang, cũng không mơ mộng nhà cao cửa rộng. Lòng chỉ lo giúp cha mẹ già, ngày ngày ra bên sông đưa đò. Nhưng mà nè, nhớ như anh hai đứa mình nguyện thề sống xưa câu thủy chung tròn đời bên nhau. Dẫu cho đã mong chùa sông có cạn thì lòng ta vẫn không đổi dời. Hẹn mùa xuân đến ta sớm dậy. Tuấn Linh, bà xã tương lai. Kinh nối tình miền quê anh đâu ra hết cơ anh mày muốn vậy.
dân trong làng ra nghề chưa hề, lặng mà nghe tao hát đêm về. Anh đang muốn nghe gì ông hát cho anh rảnh lắm. Hội rằng ai thương yêu mấy nhịp câu tre, lặng nghe ai ca trong nắng chiều vàng huê. Câu tre bao nhiêu hè đuôi một câu hè, để lòng ai quên hết đâu nè. Trời tổ ơi, đây là quê hương anh, một dòng sông xanh nước chảy êm đềm. Đây là nhịp câu tre nói liền hai thôn sớm nắng chiều mưa. Hôm nay anh về dù lại hạn cao tháng năm dài dầu cần cõi từ lâu. Cho anh sống lại tuổi thơ ban đầu đã mơ từ lâu. Hát hết nhạc đám cưới này coi. Rồi hát bài hát tình tranh reo. Chắc đi đâu cơ? Chắc đi về quê ông á. Chắc xỉu. Ê, vậy quên hả? Rồi có chịu không? Em thích lắm nhưng mà. Nhưng mà sao? Dạ em sợ. Em yên tâm đi, anh có thư với ba má anh hết rồi. Nhưng mà em sợ lắm anh Reo à. Không có sao đâu. Bằng lòng đi em về với quê anh, một cù lao xanh, một dòng sông xanh, một vườn cây xanh qua trái thơm hương, thuyền ai qua sông giọng khó mênh mông. Bằng lòng đi em anh đón qua cầu, mùa mưa cầu trẻ dâu khó đưa dâu. Xíu anh thương hờn. Ôi những đêm ngắm trăng nhớ anh buồn buồn khóc. Mình anh ca điều ly qua câu. Giờ sao? Về quê anh, em có chịu chưa? Biết rồi. Theo anh em thì về. Bài này dài như quỷ không biết đâu. Thần chết nếu muốn nghe Na hát nữa thì cho Na một cái theo dõi đây nha. Ngày nào Na cũng show hết á. Vô show của Na chơi với Na nhé. Về ăn bánh mì. Ăn bánh mì đỡ tốn tiền phải đi mua đồ ăn khác. Xuống chết còn đòi gì nữa. Hát bài gì? Vừa hát bài gì ta? Chú chưa ngủ luôn. Trời ơi. Ở chú cha mà ơi. Vừa hát gì ta? Ôi trời, không tin luôn á. Anh Reo à, yêu nào quá hả? Ủa làm gì yêu? Thôi yêu ra khổ lắm, đừng yêu. Hello, anh Vũ nha. Anh Reo còn muốn nghe bài à? Phận Bèo Trôi nữa không? Thôi hát bài à? Có nữa không?
anh reo nên nghe bài Tìm Chồng ấy. Trời ơi trời, con tin là chú lóc lít này vô luôn á chú. Xếp cái bánh mì coi đói quá. Quá là trời. Chốn đây quê nhà là xót xa, tránh rơi
còn 7 phút nữa anh em. Bây giờ hát bài gì đi ta? Đâu đây giữ người tâm tư luyến thương.
đã thấy tôi rồi. Hello, FLC hả? Vậy chiều nay 5 giờ nha. Vậy chiều nay 5 giờ luôn 99 nữa. Em có biết bây giờ là ngày mới rồi đâu. Thường là người không biết thì không có tội á. Hết rồi. Ok anh, em biết anh xấu mà em không chữa nữa. Chết bò viên á. Bò viên bị hất lên như sao mà avatar chắc bánh được.